mở cửa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ngay từ ngoài cửa biết rồi. Quen rồi. Quen rồi. Nào cũng nào. Đây xin giới thiệu các bạn, đây là một chiếc bánh gọi là hòm thính PUBG. Bánh thính. Đấy, bắt đầu ước này. Ok. Chúng mình ước năm sau có công việc làm ổn định để mua nhà sắm cửa cho Trang. Ủa Tưởng có nhà rồi. Tưởng có con. Quên để mua xe rồi phải chuẩn bị cưới được Trang. Mua được gạo nữa. Ước bí mật quá ha. Ước bí mật. Nào chụp coi đi. Trời ơi. Ô, ba kia. Ba đi về. Tươi mới đẹp. Không nó ra. Yeah. Không biết cái này thì Một cái bàn phím con chuột nhưng mà có khả năng sạc điện thoại trên đấy. Đây này. Đang xả chuột nhá. Điện thoại hết pin, đặt lên đây một cái. Ok, tiếp theo. Đồ sạc điện thoại khác. Cái này Iron Man nó sẽ xịn. Có mở. Con tưởng là cái ốp điện thoại. Không được, đây là của ba. Đây là món quà giá trị nhất. Thấy chưa? Tao nói là ông sẽ thích cái đó nhất. Một đôi dép Marvel.